Chào mừng các bạn trở lại với kênh của Kiwi. Hôm nay, chúng ta cùng làm thẻ đánh dấu trang sách có hình đĩa bay siêu ngộ nghĩnh. Ngoài các nguyên liệu thường sử dụng, hôm nay chúng ta sẽ dùng thêm dây kẽm. Chi tiết nguyên liệu và ký hiệu viết tắt, mình sẽ để ở phần mô tả. Cùng mình làm nhé! Để móc phần dưới của đĩa bay, đầu tiên, tạo vòng ma thuật. Tiếp theo, móc 8 mũi móc đơn vào vòng ma thuật này. 1 2 3 4 5 6 7 8. Đến đây, chúng ta kéo sợi len để đóng vòng lại. Móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên để kết thúc hàng. Kéo siết sợi len để điểm kết hàng được đẹp hơn. Móc một mũi bính. Bắt đầu hàng thứ hai, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Đánh dấu mũi này lại. Tiếp tục móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc này. Khi móc 2 mũi móc đơn vào cùng chân, chúng ta gọi đó là một mũi tăng. Ở hàng này, chúng ta sẽ móc một mũi tăng vào mỗi chân móc. Tổng cộng có 8 mũi tăng. Móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên để kết thúc hàng. Móc một mũi bính. Bắt đầu hàng thứ ba, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Đánh dấu mũi này lại. Móc 2 mũi móc đơn vào hai chân móc tiếp theo. Ở chân móc thứ tư, móc một mũi tăng. Tiếp theo, chúng ta sẽ móc theo thứ tự, 3 mũi đơn, 1 mũi tăng, lặp lại thêm 3 lần nữa. Bây giờ, chúng ta sẽ đổi sang len màu xanh đậm. Dùng sợi len xanh đậm để móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Móc 3 mũi bính. Các mũi tiếp theo, chúng ta sẽ móc vào tép phía sau của chân móc. Bắt đầu hàng thứ tư, móc một mũi kép đơn vào tép sau của chân móc đầu tiên. Tiếp theo, móc 2 mũi kép đơn vào tép sau của chân móc thứ hai. Móc một mũi kép đơn vào tép sau của chân móc thứ ba. Đến đây, móc 2 mũi kép đơn vào tép sau của chân móc thứ tư. Cứ như vậy, chúng ta móc luân phiên, một mũi kép đơn, 2 mũi kép đơn chung chân, lặp lại đến cuối hàng. Móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Sau đó, chừa một đoạn len ngắn và cắt. Xong phần dưới của UFO. Để móc phần trên, từ hàng đầu tiên đến hàng thứ ba, chúng ta sẽ móc giống như phần dưới.
Móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Móc một mũi bính. Bắt đầu hàng thứ tư, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Đánh dấu mũi này lại. Tiếp theo, chúng ta sẽ móc vào mỗi chân móc một mũi móc đơn đến khi hết hàng. Tổng cộng, hàng này có 20 mũi móc đơn. Ở hàng thứ 5, chúng ta cũng móc 20 mũi móc đơn. Gặp lại các bạn ở cuối hàng thứ 5. Kết thúc hàng thứ 5, chúng ta đổi sang len xanh đậm. Móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Móc 3 mũi bính. Ngược với phần dưới, tiếp theo, chúng ta sẽ móc vào tép trước của chân móc. Bắt đầu hàng thứ 6, móc một mũi kép đơn vào tép trước của chân móc đầu tiên. Tiếp theo, móc 2 mũi kép đơn vào tép trước của chân móc thứ hai. Cứ như vậy, móc luân phiên, một mũi kép đơn, 2 mũi kép đơn trung chân, lặp lại đến cuối hàng. Bây giờ, chúng ta sẽ chuyển sang len xanh nhạt. Móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên để kết thúc hàng. Móc một mũi bính. Đến đây, chúng ta sẽ nối hai phần lại với nhau. Đâm kim qua chân móc đầu tiên của phần trên. Sau đó, đâm kim qua chân móc cuối cùng của phần dưới. Kéo sợi len qua cả hai chân móc và móc như một mũi móc đơn bình thường. Móc thêm 24 mũi móc đơn như vậy nữa. Sau khi móc xong tổng cộng 25 mũi móc đơn, chúng ta sẽ nhồi bông gòn vào trong. Các bạn chú ý là nhồi vừa phải thôi nhé. Bây giờ, chúng ta sẽ móc thêm 5 mũi móc đơn nữa. Móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên để kết thúc hàng. Móc một mũi bính. Bắt đầu hàng thứ 8, móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Đánh dấu mũi này lại.
Móc một mũi tăng vào chân móc thứ hai. Ở chân móc thứ ba, móc một mũi móc đơn. Chân móc thứ tư, móc một mũi tăng. Cứ như vậy, móc luân phiên, một mũi đơn, một mũi tăng, lặp lại đến cuối hàng. Kết thúc hàng, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Sau đó, chừa một đoạn len ngắn và cắt. Giấu sợi len thừa vào bên trong. Bây giờ chúng ta sẽ thêu đèn. Hoàn thành phần đĩa bay. Để móc phần ánh sáng, đầu tiên, móc 15 mũi bính. Đếm 3 mũi bính, tính từ kìm móc. Chúng ta sẽ móc mũi tiếp theo vào bính thứ ba. Móc một mũi kép đơn vào bính thứ ba. Móc một mũi kép đơn vào bính kế tiếp. Móc 4 mũi kép đơn vào 4 bính tiếp theo. Một, 2, 3, 4. Ở bính tiếp theo, chúng ta móc một mũi nửa kép. Móc 3 mũi nửa kép vào 3 chân móc kế tiếp. 1, 2, 3. Còn lại 3 bính, chúng ta móc vào mỗi bính một mũi móc đơn. Đến đây, chừa một đoạn len ngắn và cắt.
Tiếp theo, chúng ta dùng len màu vàng nhạt hơn. Tạo một nút thắt. Bắt đầu với phía này. Đâm kim qua chân móc đầu tiên và nối nút thắt vừa tạo vào. Móc một mũi bính. Móc một mũi móc đơn vào cùng chân móc này. Móc 2 mũi móc đơn vào hai chân móc tiếp theo. Giấu sợi len thừa này vào trong. Kế tiếp, móc 4 mũi nửa kép. Một, 2, 3, 4. Ở 6 chân móc còn lại, chúng ta móc vào mỗi chân móc một mũi kép đơn. Một, 2, 3, 4. Năm, 6. Bây giờ, móc 3 mũi bính. Móc một mũi trượt vào cùng chân móc hiện tại. Sau đó, chừa một đoạn len ngắn và cắt. Hoàn thành một bên. Với bên còn lại, chúng ta sẽ bắt đầu từ hướng ngược lại. Đâm kim qua chân móc này. Nối nút thắt vào. Móc 3 mũi bính. Móc một mũi kép đơn vào cùng chân móc này. Tiếp theo, móc 5 mũi kép đơn. Đến đây, móc 4 mũi nửa kép. Ở 3 chân móc còn lại, móc 3 mũi móc đơn. Chừa một đoạn len ngắn và cắt. Xong bên còn lại. Tiếp theo, chuẩn bị một đoạn kẽm mỏng. Dùng len màu trắng để móc một nút thắt.
Nối nút thắt vào chân móc này. Móc một mũi bính. Móc một mũi móc đơn vào cùng chân móc hiện tại. Giấu sợi len thừa vào trong. Sau khi móc len qua, chúng ta kẹp sợi kẽm vào và kéo sợi len qua 2 vòng trên kim. Tiếp theo, móc 12 mũi móc đơn. Đến đây, móc 2 mũi bính. Điều chỉnh lại sợi kẽm. Chừa một đoạn kẽm ngắn khoảng 1 cm. Uốn cong ở hai bên góc. Tiếp theo, móc 3 mũi móc đơn vào phần lỗ này. Bây giờ, chúng ta móc 3 mũi móc đơn vào phần màu vàng đậm. Tiếp theo, móc 3 mũi móc đơn vào chỗ trống ở phần màu vàng nhạt. Kẹp sợi len thừa vào trong. Đến phần góc, móc một mũi bính. Móc một mũi móc đơn vào chân móc tiếp theo. Cạnh bên này còn lại 12 chân móc. Chúng ta sẽ móc vào mỗi chân móc một mũi móc đơn. Sau khi móc xong mũi cuối cùng, chừa một đoạn len dài và cắt. Cột các sợi len thừa lại với nhau. Chúng ta sẽ giấu các sợi theo màu của chúng. Cắt ngắn đoạn kẽm nhô ra. Chỉ chừa mỗi bên khoảng 1 cm. Bây giờ, chúng ta khâu dây ánh sáng này vào đĩa bay.
Phần cuối cùng, dùng sợi len xanh nhạt tạo một nút thắt. Nối nút thắt vừa làm xong vào đây. Móc một mũi bính. Móc một mũi móc đơn vào chân móc hiện tại. Tiếp theo, chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn vào mỗi chân móc. Tổng cộng có 20 mũi móc đơn. Khi móc, các bạn nhớ kẹp sợi len thừa vào trong. Đến đây, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên để kết thúc hàng. Chừa một đoạn len ngắn và cắt. Giấu sợi len thừa vào trong. Đến đây là hoàn thành rồi. Nếu thấy hay, mong các bạn chia sẻ kênh của mình cho bạn bè để kênh được phát triển hơn. Chúc các bạn thực hiện thành công và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.